Một người phụ nữ vừa ly hôn đã làm nghề mổ lợn. Kỹ thuật dao lên đầu rơi, khiến nhiều đàn ông cũng phải thán phục. Nhưng người chồng bị cô bỏ lại đêm nào cũng trằn trọc. Nếu em về nhà sớm hơn, thì giờ cũng không đến nỗi bị nhà chồng đuổi ra. Em chỉ vào thành phố, muốn thăm bố mẹ ruột một chút. Không ở lâu làm phiền gia đình mình đâu. Tạm ở vài ngày rồi tìm việc rời đi. Giang Cảnh đến tìm người thân, chủ yếu để tránh tai nạn cho bố mẹ. Chứ không phải rời chỗ ngột ngạt này, để đến chỗ khác chịu ấm ức. Sắc mặt Kiều Vũ Hiên khẽ đổi, ánh mắt nhìn cô đầy nghi ngờ. Nói vài câu mà cô ấy đã muốn đi. Tính tình đúng là nóng thật. Cảnh, qua xem phòng của con này. Lúc này vang lên tiếng gọi của Trần Tú Liên. Giang Cảnh theo tiếng bước vào phòng. Từ ngày bố mẹ biết tin về con, đã sửa sang căn phòng này để dành cho con. Ngay cạnh phòng gia ý, hai chị em cũng tiện chăm sóc nhau. Trong lòng Giang Cảnh khẽ động. Bố mẹ nhà họ Kiều chuẩn bị chu đáo từ sớm vậy sao? Chỉ tiếc lúc đó cô không cảm kích. Và lại giờ dù đã đến đây, cũng không định ở lại lâu dài. Mẹ, căn phòng này không phải sửa để cho con sau này về thăm nhà sao? Nhưng con nói mình chưa kết hôn. Chuyện đó giờ vẫn chưa đâu vào đâu. Thế thì căn phòng cứ để chị con ở trước nhé. Dù sao chị con cũng khó khăn lắm mới về được. Con không để ý đâu. Giang Cảnh, giờ trời lạnh thế này. Lát mẹ lấy cho con ít quần áo ấm. Con tắm nước nóng xong, nhớ thay vào, đừng để bị lạnh. Gia Y tính tình vô tư thế đấy. Nhưng bản chất tốt lắm. Con đừng nghĩ nhiều nhé. Giang Cảnh phẩy tay không để tâm, nhưng Trần Tú Liên lại để ý. Rút từ túi ra vài tờ tiền lớn nhét cho cô. Con không cần, nhưng hôm nay con nhận đi. Không thì mẹ không yên lòng. Mai đi trung tâm thương mại, mua cho con và Niệm Niệm vài bộ đồ. Đừng để bị lạnh. Nói xong bà quay người bước đi. Sáng hôm sau khi Giang Cảnh tỉnh dậy, trời đã sáng rõ. Trong phòng khách chỉ còn Kiều Vũ Hiên vừa chạy bộ về. Mọi người đi làm hết rồi. Trong bếp có bánh bao thịt mẹ để lại. Em hâm nóng rồi ăn nhé. À, em muốn tìm công việc gì? Em cả người chỉ có sức khỏe là ưu điểm. Chỉ tìm được việc nặng nhọc thôi. Em khỏe thật sao? Kiều Vũ Hiên nhìn cô từ trên xuống dưới, không nhịn được cười khẽ một tiếng. Giang Cảnh không phản ứng gì. Em chưa quen Đồng Thành, anh dẫn em đi dạo một vòng nhé. Chủ yếu là anh đang nghỉ phép ở nhà. Nếu em gặp chuyện gì, bố lại trách anh mất. Được, vậy em không khách sáo đâu. Ra ngoài, Kiều Vũ Hiên quen đường, dẫn cô đến một cửa hàng quần áo nữ, đủ kiểu quần áo cho mọi lứa tuổi. Đến đây làm gì? Anh mua vài bộ đồ cho em gái và cháu ngoại. Có vấn đề gì sao? Em biết nhà anh đang eo hẹp. Em chỉ mượn tạm thôi. Không để anh tốn kém đâu. Em nghe Gia Y nói à? Hồi trước nó dẫn cả nhà đi thăm nhà họ Sở. Ở đó đông người, mua quà nhiều, tốn chút tiền, nhưng chưa đến mức eo hẹp. Đồ Ni với Niệm Niệm cũng đủ xài. Vậy cảm ơn anh. Đi dạo cả buổi chiều ngoài đường. Khi sắp xong, Kiều Vũ Hiên lại dẫn cô đến tiệm quen mua thịt. Nhưng đến nơi, thịt lợn ở tiệm vừa bán hết. Tôi đang định đi giúp người ta mổ lợn. Vũ Hiên, cậu cao lớn thế, nếu cũng giúp một tay, người ta sẽ chia cho cậu ít thịt, coi như tiết kiệm tiền mua thịt. Kiều Vũ Hiên cau mày. Không ngờ lại trùng hợp vậy. Nhưng anh nhìn Giang Cảnh vài lần. Gây thế này, phải ăn thịt bồi bổ chút. Thế là anh theo Trần Phong sang sân bên. Bên trong vài người đàn ông đang giữ con lợn gần 500 cân trên thớt. Cảnh tượng có phần dữ dội. Kiều Vũ Hiên vô thức nhìn Giang Cảnh. Thấy cô chăm chú nhìn con lợn tắc thở. Nhìn rất nghiêm túc. Tôi vừa thấy ngoài kia dán tờ tuyển dụng. Lương mổ lợn cao không? Đừng nghĩ nữa, lương cao thì liên quan gì em? Dù sao em cũng không làm được, không thử sao biết. Sức em đủ đánh bay một người đàn ông trưởng thành, thì cũng ngang mấy người ở đây thôi. Em là con gái, đừng nghĩ mấy chuyện linh tinh nữa. Con gái còn đi đánh trận làm lính được, sao lại không mổ lợn được? Kiều Vũ Hiên bỗng không biết đáp lại sao.
Nhưng anh không để ý lời khích tướng. Cùng Trần Phong tiến lên giúp một tay. Giang Cảnh cũng đi theo sau. Hồi trước ở nhà em cũng hay làm việc. Em giúp được không? Hiên, vậy thì vào đi. Mấy người đàn ông nhìn nhau. Còn cố ý đưa vị trí cầm dao cho Giang Cảnh. Chờ xem cô gái nhỏ nhắn này làm trò cười. Nhưng cảnh tiếp theo khiến họ tròn mắt. Giang Cảnh cầm dao, giữ đầu lợn. Rắc một tiếng, đâm dao vào gáy lợn. Cắt gọn cả đầu lợn thành một khối. Một loạt động tác mượt mà như nước chảy. Đâm, rạch, cắt đứt. Như không có xương vậy, nhẹ nhàng vô cùng. Con lợn béo thế này, cắt dễ dàng vậy được sao? A Kỳ từ bao giờ mua được con dao tốt thế? Ông chưa không tin. Giật lấy con dao từ tay Giang Cảnh. Muốn tự mình thử xem. Kết quả thấy sao mà khó khăn thế? Cô gái này sức mạnh gì mà lớn vậy? Bẩm sinh thôi. Cô đúng là trời sinh dị bẩm. Có muốn học mổ lợn với tôi không? Tôi là thợ mổ lợn đây. Được, tôi muốn học. Thật không? Vậy sau này cô là nửa học trò của tôi, lão Trương. Tôi trước giờ chưa từng nhận học trò nữ. Sức mạnh trời cho thế này. Theo tôi làm, lão Trương tôi sẽ dạy cô thật tốt. Sư phụ, nghe tiếng gọi giòn tan của cô. Ông Trương cảm cười rạng rỡ. Làm nghề mổ lợn lâu vậy. Lần đầu có một nữ học trò tươi tắn thế này. Nói ra ai mà chẳng ngưỡng mộ. Mặt Kiều Vũ Hiên bên cạnh tối sầm. Sư phụ gì mà sư phụ, đừng gọi bậy, ngại lắm. Ông Trương chỉ đùa thôi. Tôi không đùa. Tôi đã nói muốn tìm việc làm. Ông Trương đang cần thợ mổ lợn. Cũng muốn nhận tôi. Tôi cầu còn chẳng được. Nhưng không được học, việc mổ lợn là của đàn ông làm. Em là con gái sao làm được? Nếu thật sự muốn tìm việc, để sau anh nhờ người hỏi giúp. Kiều Vũ Hiên dứt khoát nắm tay Giang Cảnh kéo đi. Nhưng dù anh kéo thế nào, chân Giang Cảnh vẫn không nhúc nhích. Phải biết Kiều Vũ Hiên là đàn ông cao lớn, lại còn là quân nhân. Sức anh vốn đã hơn người thường khá nhiều. Nhưng sức Giang Cảnh còn lớn hơn anh. Kiều Vũ Hiên trong lòng kinh ngạc, đứng ngẩn ra tại chỗ. Nhân lúc anh ngẩn người, Giang Cảnh trực tiếp cùng ông Trương thôi định chuyện làm thợ mổ lợn. Nửa tiếng sau, hai người rời khỏi tiệm thịt. Kiều Vũ Hiên vẫn còn ngơ ngác, nhưng Giang Cảnh thì vui vẻ hẳn. Khi đi, ông Trương còn đặc biệt gói cho cô vài cân thịt ngon, cùng một chậu nhỏ lòng lợn. Suốt cả ngày hôm đó, Giang Cảnh chẳng còn nhớ đến Tưởng Duyệt. Trong khi ở đầu kia, Tưởng Duyệt vì cô rời đi, suốt đêm không ngủ được. Cổng ngoài sân bỗng kêu cọt kẹt vài tiếng. Anh tưởng Giang Cảnh về. Đang nghĩ nên bế Niệm Niệm trước, hay nói chuyện với Giang Cảnh trước, thì thấy bố anh, Tưởng Đông Thắng, bước vào sân. Vợ con với Niệm Niệm đâu? Sao không thấy họ? Không biết có phải con làm vợ con giận bỏ đi không? Chỉ là cãi nhau chút thôi. Cãi nhau chút mà ly hôn luôn sao? Tưởng Duyệt à Tưởng Duyệt, con làm lính lâu thế rồi, lại còn là cán bộ. Sao chuyện này vẫn không sáng suốt? Vợ góa của chiến hữu con, dù khó khăn đến đâu, cũng đã có nhà nước lo. Không phải nhất thiết con chăm sóc. Đột nhiên nhận về, con để Giang Cảnh nghĩ sao? Sao lại hồ đồ thế chứ?